Đây là mình quay cái sân cỏ trước cái làng Cù Lần. Cái làng này đúng không? Thiết kế đây họ nằm vắt vẻo trên cao đấy. Bây giờ mình sẽ cho các bạn đi khám phá tiếp ở một cái chỗ vắt vẻo của làng Cù Lần nha. Đấy, khá là cao. Ủa đi lên cái nhà đầu kia chưa? Dạ. Trong này nó bay bán các đồ lưu niệm. Mày đi lên đây này xem này. Ở đây cái cảnh cây cầu đi lên cái chỗ nhà trên cao này xem có gì hay không ạ. Để cho mọi người xem cái cầu đi lên đây. Trong này cái người thời xưa nhưng họ thiết kế cũng khá là nghệ thuật. Đấy, có hẳn một bãi đường lên cũng rất là đẹp. Và trước này là bãi cỏ mênh mang này, làng cũng dàn trải khắp nơi này.